cho xuống đi, cho xuống đi. Ông cho lên xuống đi. Để cái cột cái dây nó kéo nó đây qua đây luôn nè. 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 Ông lấy cái dây này nè. Còn kéo qua nó phải quấn ra được rồi. Đó. Kéo qua đó rồi muốn là dây của điện lực mà không rớt được phải chết luôn. Đó còn cái đám dây to kia kìa. Còn cái đám dây to đó.